Chào mừng trở lại với Hà Thanh VN. Trong hành trình trưởng thành, chúng ta mải miết chạy theo những đỉnh cao của sự nghiệp, những mối quan hệ xã giao lấp lánh ngoài kia, để rồi khi mệt mỏi, khi vấp ngã, chúng ta chợt nhận ra có một nơi luôn dang rộng vòng tay đón ta về mà không cần bất kỳ điều kiện nào. Nơi đó chính là gia đình. Hôm nay, Hà Thanh xin gửi đến bạn 5 câu chuyện ngắn dựa trên những trích dẫn vượt thời gian. Những câu chuyện này sẽ nhắc nhở chúng ta rằng kỳ quan vĩ đại nhất không nằm ở đâu xa, mà nằm ngay dưới mái nhà của bạn. Hãy cùng lắng nghe nhé! Câu chuyện 1. Món quà của người đàn ông thành đạt. Một người đàn ông không dành thời gian cho gia đình thì không bao giờ có thể trở thành một người đàn ông đích thực. Don Vito Corleone. Minh là giám đốc một quỹ đầu tư lớn. Với anh, thước đo của một người đàn ông là tài sản và vị thế xã hội. Anh làm việc 16 tiếng một ngày, bỏ qua những buổi họp phụ huynh của con, những kỷ niệm ngày cưới với vợ. Một tối muộn, Minh trở về nhà khi cả vợ con đã ngủ say. Trên bàn ăn là một chiếc bánh kem đã chảy nước cùng bức tranh con trai vẽ. Một người đàn ông đứng trên đỉnh núi cao, nhưng xung quanh chỉ có những tảng băng lạnh giá. Phía dưới con viết: ước gì bố thấp lại một chút để nắm tay con. Minh bàng hoàng nhận ra anh đang xây dựng một đế chế, nhưng lại để bỏ hoang vương quốc quan trọng nhất của đời mình. Bài học truyền cảm hứng. Sự nghiệp có thể thay thế, đối tác có thể tìm người mới, nhưng vị trí của bạn trong gia đình là độc nhất. Một người đàn ông mạnh mẽ ngoài xã hội chỉ thực sự trọn vẹn khi anh ta đủ ấm áp để bảo vệ và sưởi ấm cho tổ ấm của mình. Câu chuyện 2. Lan tỏa từ gian bếp nhỏ. Hãy làm cho thế giới tốt đẹp hơn bằng cách mỉm cười và yêu thương gia đình mình trước. Mẹ Teresa. Linda là một cô gái trẻ đầy nhiệt huyết, luôn tích cực tham gia các hoạt động thiện nguyện, giúp đỡ những người có hoàn cảnh khó khăn ngoài xã hội. Nhưng ở nhà, Linda lại thường xuyên gắt gỏng với mẹ khi bà hỏi han, hờ hững với những tin nhắn của bố. Một ngày nọ, sau chuyến đi từ thiện mệt mỏi, Linda thấy mẹ đang lặng lẽ dán lại chiếc quạt máy cũ bị hỏng để dành tiền gửi cho. Linda mua chiếc áo khoác mới. Linda chợt khựng lại, cô nhận ra mình đang cố gắng ban phát lòng tốt cho cả thế giới, nhưng lại tiết kiệm nụ cười và sự kiên nhẫn nằm ở chính những người yêu thương mình nhất. Bài học truyền cảm hứng. Hãy yêu thương những người ở gần bạn trước. Hòa bình và sự tử tế của thế giới không bắt đầu từ những dự án vĩ mô, nó bắt đầu từ chính sự dịu dàng mà bạn dành cho cha mẹ, anh em dưới một mái nhà. Câu U chuyện 3. Điểm tựa của thiên tài. Gia đình là trường học của lòng trắc ẩn, bởi vì đó là nơi chúng ta học cách chung sống với những người khác. Karen Armstrong. Gia đình ông Nam có 3 người con với 3 tính cách hoàn toàn trái ngược. Cậu cả trầm tính, đam mê kỹ thuật. Cô hai nổi loạn, yêu nghệ thuật. Cậu út lại có hội chứng tự kỷ nhẹ. Thay vì ép các con vào một khuôn mẫu hay so sánh chúng với con nhà người ta, ông Nam lập ra một quy tắc. Mỗi tối thứ 6, cả nhà sẽ ngồi lại để lắng nghe một người chia sẻ về sở thích của mình mà không ai được phán xét. Chính không gian bao dung đó đã dạy các con ông biết cách thấu hiểu sự khác biệt. Sau này lớn lên, dù đi đâu, 3 anh em luôn là một khối gắn kết, biết bảo vệ kẻ yếu và trân trọng mọi người xung quanh. Bài học truyền cảm hứng. Gia đình chính là xã hội thu nhỏ đầu tiên của mỗi một con người. Nếu bạn được học cách yêu thương và chấp nhận những khuyết điểm của người thân, bạn sẽ có một đôi mắt đủ bao dung để nhìn nhận và sưởi ấm cho cả thế giới ngoài kia. Câu chuyện 4. Nền móng của toàn cầu. Tất cả các quốc gia trên thế giới đều bắt nguồn từ gia đình. Bản tuyên ngôn về gia đình. Vương quốc nọ có một vị vua muốn xây dựng đất nước trở nên hùng mạnh nhất. Ông ban hành những bộ luật nghiêm khắc, tập trung phát triển quân đội và kinh tế, nhưng lại bỏ quên việc giáo dục đạo đức gia đình. Chẳng bao lâu sau, dù kinh tế đi lên, nhưng tỷ lệ tội phạm gia tăng. Con cái bất hiếu với cha mẹ, vợ chồng tranh chấp, tài sản kiện tụng khắp nơi, đất nước rơi vào khủng hoảng nội bộ sâu sắc. Vị vua nhận ra, khi những tế bào gia đình bị thối rữa, thì cơ thể quốc gia dù có mặc áo giáp vàng cũng sẽ tự sụp đổ. Ông liền thay đổi chính sách, tôn vinh những gia đình văn hóa, lấy tình thân làm gốc để trị quốc. Từ đó, đất nước mới thực sự thái bình. Bài học truyền cảm hứng. Một xã hội văn minh không thể được xây dựng từ như con người vô cảm với chính máu mủ của mình. Để có một xã hội tốt đẹp bắt đầu bằng cách trở thành một người con hiếu thảo, một người cha có trách nhiệm và một người mẹ bao dung. Câu chuyện nằm một mái nhà không có trần nhà. Gia đình không phải là một điều quan trọng, nó là tất cả mọi thứ. Michael J. Fox. John là một doanh nhân trẻ,
luôn quay cuồng với các dự án triệu đô. Anh mua cho bố mẹ một căn biệt thự xa hoa, nhưng hiếm khi về thăm. Một ngày nọ, công ty của John phá sản, anh đứng trước nguy cơ trắng tay và bị bạn bè quay lưng. Giữa lúc tuyệt vọng nhất, anh nhận được cuộc gọi của bố: về nhà ăn cơm con nhé, mẹ nấu món con thích rồi. Trở về ngôi nhà cũ, nhìn mâm cơm đạm bạc và ánh mắt ấm áp của cha mẹ, John bật khóc. Anh nhận ra những danh vọng ngoài kia có thể biến mất trong một đêm, nhưng vòng tay gia đình thì luôn vững bền mãi mãi. Bài học truyền cảm hứng: tiền bạc, danh tiếng chỉ là trang sức của cuộc đời. Gia đình mới là sinh mệnh, là tất cả những gì bạn có khi mọi thứ khác rời đi. Đừng đợi đến khi giông bão mới nhận ra giá trị của mái nhà. Kết luận chung: các bạn thân mến, 5 câu chuyện với 5 góc nhìn khác nhau của các vĩ nhân nhưng đều gặp nhau ở một điểm chung: gia đình là báu vật vô giá nhất của một đời người. Tiền bạc mất đi có thể kiếm lại, danh vọng lụi tàn có thể gây dựng lại, nhưng những người chung một dòng máu với bạn thì chỉ có một mà thôi. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian lắng nghe tập phim này của Hà Thanh VN. Nếu bạn cảm thấy yêu hơn mái nhà của mình, sau khi xem xong video, hãy bấm nút like và chia sẻ nó đến với người thân yêu của mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện ý nghĩa tiếp theo.